Một khung cảnh u ám, nhà cửa đổ nát tan tành, len lỏi theo đó là tiếng loa thông báo thất thanh là do quân đội vũ trang đang huấn luyện, yêu cầu mọi người di rời khỏi khu vực nguy hiểm. Nhưng đó chỉ là tin pha kẻ do đám xã hội đen đầu trâu mặt ngựa này tạo ra để tiện đường công tác. Súng ống kẹo đồng cũng được chuẩn bị rất kỹ càng. Tên đó bắt đầu lên đạn cho khẩu súng ngắm. Viên kẹo đồng đầu tiên xuất kích khẽ lướt qua một khuôn mặt xinh đẹp. Cô gái đó mặt lạnh như băng mà không cần cố vì bất ngờ. Viên kẹo đồng đó bay thẳng vào khiến bức ảnh chụp gia đình vỡ tan nát và rớt thẳng xuống mặt đất khiến cô gái hoảng sợ tột cùng. Cô lấy hết can đảm nhớn người để vớ lấy vũ khí tự thủ thì lại bị tên sát thủ thì xa bắn dần mặt cho biết kẻ săn đang rình rập. Trong lúc run rẩy ngàn cân treo sợi lông nách, cô nàng nhớ lại lời mà chú ruột đã chỉ dạy vào giây phút hết sức bình sinh này, phải thực sự tập trung. Nhớ về cuộc đối thoại của cô và người chú ruột của mình nghe mà toát sự lạnh lùng và vô tri. Với khuôn mặt sắc nét, góc cạnh cùng đó là hai mái đẹp trai, Jinman bắt đầu truyền đạt kinh nghiệm để cô nhóc ở nhà có thể thoát khỏi một vụ xả súng. Đó là nếu tìm ra được điểm mù của đối thủ đang đối mặt, khai sáng tâm trí một sáng kiến vụt lóe lên tiềm thức. Jian thông minh sử dụng những mảnh gương vỡ vụn gắn vào chiếc chổi để xác định vị trí của kẻ địch. Dù dơ ra là tầm thấp hay tầm trung đều bị kẹo đồng bay thẳng tới phá hủy ngay lập tức. Tên sát thủ ngắm nghía từ xa để thăm minh, nhưng vì phân tâm phán đoán cô nhóc này đang bày mưu kế gì, mà tay xạ thủ xuất sắc hết tiếng ấy lại bắn chật con mồi của mình ở tầm cao. Nhờ vào khoảnh khắc Jian chắc nịch hắn có thức ngắm chéo từ phía xa và phía trên cao chính là nơi an toàn nhất. Nghĩ xong thì liền lập tức theo kế hoạch mình triển ngay. Cô leo lên tủ lạnh chuẩn bị tư thế sẵn sàng với ánh mắt kiên định. Còn hai người còn lại cũng bị mắc kẹt tại đây thì lại rất hoang mang và sợ hãi cảnh tượng đang diễn ra trước mặt họ. Cô bé tập trung cao độ rồi phóng thẳng ra. Trước khi hắn kịp chỉnh tầm ngắm thì cô đã xuất sắc né viên kẹo đồng sượt qua người vài mm. Sau đó liền có cơ hội tiếp cận với khẩu súng đang nằm yên vị dưới gầm ghế. Bị một con nhóc qua mặt, tên sát thủ tối đen mặt vì cảm giác bị xúc phạm không hề nhẹ. Mà diễn biến này còn rất gây cấn, nhưng để hiểu hơn thì phải kể về vài ngày về trước. Lúc ấy Jian bị bế lên phường uống nước chè do bị tố cáo là bạo hành người khác. Khi cảnh sát kiểm tra camera an ninh thì mới hay sự việc bắt nguồn từ hành động biến thái của tên thanh niên sức dài vai rộng này. Hắn dám đặt chân vào nhà vệ sinh dành cho nữ để ủ mưu chuyện sằng bậy trong đó. Jian thấy hắn và chỉ là đang trừng trị hắn mà thôi, có điều một đấm thì thiếu mà một đá thì thừa nên dùng quá nhiều lực. Bởi vậy mới khiến tên này bầm dập tơi bời hoa lá hẹ. Đối diện với khả năng bị kiện và bồi thường thiệt hại, bên phía cảnh sát yêu cầu cô phải gọi người giám hộ tới giải quyết. Jian buộc phải gọi điện cho người chú hay ra vẻ lạnh lùng của mình để sử dụng quyền trợ giúp từ người thân. Vừa cầm điện thoại lên thì chú lại là người gọi đến trước, nhưng đầu dây bên kia lại là giọng nói rất lạ, tự xưng là cảnh sát và thông báo rằng Jinman đã xanh cỏ rồi. Jian nghe xong cảm xúc liền tụt xuống đáy. Cô lên xe tới bệnh viện để nhận diện thân nhân của mình với vẻ mặt buồn tẻ. Ngồi trên xe, Jian nhớ về một năm trước khi dọn ra ở riêng và bắt đầu cuộc sống sinh viên độc lập. Chú Jinman đã gia cố cửa nẻo cực kỹ càng, tủ quần cũng phải là loại làm bằng thép chống đạn rất là oách xà lách. Cô thì hào hứng kể chuyện ông chủ ăn chặn tiền làm thêm của mình nên mới đây đã gặp tai nạn tới nỗi què cả chân cả tay, thật là đáng đời mà. Jinman mặt vẫn rất lạnh chẳng chút bất ngờ, tiết lộ chú làm khiến cô cháu nghe mà tự nhiên tỉnh ngang. Đừng nghĩ là mặt nhiều sẹo giống giang hồ rồi đẹp trai thì muốn nói gì cũng được nha. Jinman bỏ ngoài tai những lời đàm tiếu từ đứa cháu, cẩn thận chụp lại thẻ sinh viên của cô nàng và dặn dò: mã định danh sẽ theo cháu từ khi sinh ra cho tới khi lìa đời nên phải ghi nhớ. Tuyệt đối chẳng thể ngờ dãy số vô tri ngày ấy lại là lời cuối cùng mà người chú ấy nói với mình. Đang thê lương buồn bã nhớ về tới vậy thì chú tài xế lại tỏ ra hào hứng giới thiệu mình là bạn của Jinman và đã từng trông thấy cô rất nhiều lần từ khi còn nhỏ, đã lâu không gặp và muốn hỏi thăm tình hình sức khỏe của Jinman. Đang vui vẻ cho tới khi nghe người bạn ấy vừa mới chút hơi thở cuối cùng thì không che giấu được sự bất ngờ rồi nghẹn lòng. Ông chủ động giúp cô bé tổ chức tang lễ và động viên cô bé đáng thương. Cảnh sát thông báo rằng chú Jinman đã tự kết liễu đời mình bằng cách cắt cổ và kết quả giám định tử thi cũng không có gì bất thường. Dù có đôi chút hoang mang khi nghe kết quả này, nhưng Jian cũng phải cúi đầu thừa nhận lựa chọn này rất hợp với tính cách của chú đó chứ. Cô nhanh chóng ký tên và hoàn tất thủ tục. Jian nhìn chú được đẩy vào nhà xác, trên chân còn có hình xăm bí ẩn nào đó. Cô nhóc đứng thật lâu trước nhà chú đắn đo một hồi rồi ngồi chờ người ở trước cửa. Cũng tại đây cô gặp lại Jong Min, người bạn thuở nhỏ đã từng rất ấm áp với cô. Vì cô chẳng có tấm hình nào của chú nên Jong Min đã giúp một tay cắt sửa từ bức ảnh chụp chung cùng cả gia đình từ rất lâu rồi. Cậu bạn này theo học chuyên ngành máy tính đã được chú Jinman giúp đỡ rất nhiều khi thuê làm việc bán thời gian cùng chú ấy. Việc của cậu là chỉnh sửa trang web bán ống nước nông nghiệp nên giúp Jian này cũng là cách cậu trả ơn cho ân nhân của mình. Chính Jong Min là người đã phát hiện ra sự việc và báo cảnh sát và còn chủ động đề nghị sẽ dọn phòng tắm nơi phát hiện thi thể giúp cô bạn đây. Đám tang diễn ra ngay sau đó, rất nhiều người lạ mặt đã tới thăm viếng với tư cách là bạn thời thơ ấu của Jinman. Cô nàng phải ghi nhớ tất cả những ai gửi vòng hoa cho tới khi thấy cái tên Jong Han thì đứng hình vì chưa từng nghe thấy trước đó. Ở bên ngoài nơi tổ chức tang lễ, Sung Do vừa phì phèo khói thuốc vừa hào hứng hẹn gặp lại Jinman ở địa ngục. Bên này Jong Min cũng hoàn tất việc dọn phòng tắm, chợt phát hiện ra vết máu đáng ngờ. Cậu lập tức mở cửa tủ và phát hiện chiếc điện thoại Nokia 1280 được cất gọn gàng. Phía đám bạn của chú Jinman đàm tếu với nhau. Họ đồn đoán rằng Jinman nghĩ quẩn vì việc làm ăn thất bại và nợ ngập đầu. Chợt xót xa vì cậu bạn ấy đã từng rất trượng nghĩa là một quân tử hàng diêu, sẵn sàng bảo vệ phe yếu. Nhưng cũng có người đồn rằng Jinman đang là thủ lĩnh của một băng đảng khét tiếng ở Busan, hoặc không thì cũng là điệp viên chống Bắc Hàn bí mật đó.
Thật là nực cười, sao chuyện đó có thể xảy ra với người có bảng điểm toàn F cơ chứ? Không thể chịu đựng thêm, anh bạn Han Song với thân thể say xỉn đi tới phân trần trắng đen. Anh ta kể lại khi xưa cha mình đã nướng toàn bộ tiền bán nhà vào sòng bạc, sau đó mới phẫn uất mà tìm cách kết liễu đời mình ở trong phòng của mình bằng than. Khi ấy chính Jin Man đã xuất hiện cùng với bọc tiền siêu to khổng lồ và cứu cả gia đình anh ấy một bàn thua trông thấy. Jian ngồi gần đó lắng nghe toàn bộ câu chuyện, nhìn lên di ảnh người chú đầy sự tĩnh lặng, chợt nhận ra cô chẳng biết gì về người chú này cả. Dù đã sống chung một mái nhà suốt 10 năm, khi lên xe ra về họ tỏ ra khó hiểu khi mà cô nhóc này lại không hề rơi giọt nước mắt nào trong suốt những ngày diễn ra tang lễ. Ngoại trừ cậu bạn Dung Min ngồi kế bên vẫn rất tinh tế mà động viên cô đã thật sự vất vả rồi. Bước vào căn nhà thân thuộc nhưng cảm giác nặng trĩu trong lòng mình. Giờ cô chỉ còn lại một mình trơ trọi, thậm chí còn tưởng tượng ra cảnh chú Jin Man vẫn đang nằm đó vắt chân mà xem phim. Chợt tỉnh trong cơn mơ khi biết chỉ là ảo giác thì bật khóc nức nở, khóc hết cõi lòng mình khi cô chỉ còn một mình. Người chú ấy đã phải khổ tâm thế nào khi phải cố tỏ ra là mình ổn trong khi bên trong nước mắt toàn là biển rộng. Đúng lúc mặt đầm đìa nước mắt thì Dung Min lại xuất hiện để trả điện thoại. Cậu vô tình chứng kiến giây phút yếu lòng của cô bạn thân sau nhiều ngày dài kiềm chế. Jian lời muốn Dung Min ở lại và cứ thế cô ngủ ngon lành trên vai cậu bạn thân. Tới khi tỉnh dậy, Jian mới bắt đầu vọc vạch chiếc điện thoại cũ kỹ kia. Mở màn là tin nhắn đòi hàng sau khi đã cọc 70 triệu và bất ngờ hơn với số dư tài khoản lên tới 18,7 tỷ. Cả hai nhìn không thể tin vào mắt mình vì ông chú bán ông nước may mắn sao lại có thể giàu như vậy được. Cả hai sau đó cùng nhau nghiên cứu kỹ hơn về trang web bán hàng mà trước đó Dung Min đã hỗ trợ chú Jin Man. Cậu bạn nhận ra rằng nó chỉ là vỏ bọc trá hình che đậy trang bán hàng đen với thương hiệu là Mercy Health. Cô lục lọi trong trí nhớ bé nhỏ của mình, Jian nhận ra nó chính là hình xăm trên chân của chú. Đặc biệt ở chỗ trang web này lại bán toàn vũ khí chuyên dụng với giá kết cổ mà thôi. Sao người chú của cô có thể làm chuyện tày trời vậy chứ? Đúng lúc này thì có tin nhắn của người mua hàng gửi tới, nội dung vẫn là đòi giao hàng. Jian đánh liều thông báo cửa hàng đã tạm đóng cửa, vui lòng gửi lại số tài khoản để được hoàn tiền. Nào ngờ thứ họ nhận lại chính là lời đe dọa. Nếu Jin Man mồ yên mã đẹp rồi thì mục tiêu tiếp theo chính là cô Jian à? Dung Min vội vàng che nó đi để trấn an cô, còn ngỏ ý hãy gọi cảnh sát cho nó cẩn thận. Nhưng ngay lúc đó tiếng chuông cửa vang lên báo hiệu có khách tới nhà. Người phụ nữ ấy tự giới thiệu là Min He tới để gia sư tiếng Trung cho Jin Man. Có điều lại cực đáng nghi khi cũng trang bị đồ nghề cực súng ống cực kỳ cẩn thận. Đúng trong lúc bối rối chưa biết xử trí thế nào thì chiếc điện thoại của chú lại báo tin nhắn đừng để ai khác xiên cô, phải là tôi mới được. Tiếng gõ cửa chợt trở nên gấp gáp và liên hồi hơn bao giờ hết. Đàn bà ấy đã tới ngay trước cửa rồi. Quay ngược lại thời gian khi Jian lên 7 cũng là lần đầu tiên gặp người chú ruột của mình. Dù nhỏ bé, đáng yêu là có nhưng lại bị giành ăn không trượt phát nào. Jin Man bị chỉ trích vì biệt tăm biệt tích 7 năm 8 tháng mới chịu vác mặt về. Đoán rằng đứa nhóc này sẽ chẳng biết mình là ai nên Jin Man đã nhấn mạnh phải nhớ tên người chú này đó. Chỉ sau đó vài ngày người mẹ già yếu của anh đã qua đời. Jin Man đề nghị hãy xét nghiệm tử thi vì cái chất này quá đột ngột. Nhưng anh trai liền tức giận gạt đi vì bà đã phải chịu đựng căn bệnh ung thư mật với nhiều lần mổ đau đớn rồi. Anh không can tâm nhìn mẹ chịu thêm bất cứ tổn thương nào nữa. Để xoa dịu tình hình, chị dâu đã nhờ Jin Man đưa cháu gái về nhà, dù sao thì hai vợ chồng họ ở lại đây lo công chuyện là đủ rồi. Ngay khi anh vừa rời đi thì có người tới chia buồn, cúi lạy rất bài bản rồi lại tự giới thiệu là bạn của Jin Man. Hắn ta thắc mắc vì sao không thấy bóng dáng cậu bạn đó đâu. Bên này tại căn phòng lạnh lẽo không có tia sáng nào. Jian Man lại tâm sự mỏng với cháu gái của mình. Dù từ giờ không được gặp bà nữa nhưng cái chết không phải là điều quá đáng sợ, ai rồi cũng phải trải qua thôi. Quan trọng là mình lựa chọn cách đối mặt thế nào. Người chỉ thật sự mất đi khi chúng ta quên mất về họ. Thế nên Jian phải thực sự mạnh mẽ, dù có đối mặt với tử thần cũng phải khiến đối thủ phải gào thét vì đau đớn. Giống như những chúa sơn lâm của những khu rừng trong đoạn phim tài liệu đang được chiếu trên TV kia. Bất ngờ có cuộc gọi tới Jin Man, nghe xong thì anh liền rơi vào trầm tư. Anh lấy cỡ rằng phải tới nơi tổ chức tang lễ có việc và cô nhóc hãy ngoan ngoãn ở trong nhà. Nếu có ai tự xưng là bạn thì phải giải được câu đố nào đó do mình nghĩ ra thì mới được mở cửa. Jian tự tin mình có thể làm được, còn suy nghĩ ra câu đố để trở thành người thành công thì phải có kiến thức, kinh nghiệm và trải nghiệm. Trước khi rời đi, Jin Man còn trấn an cháu gái rằng mình sẽ về ngay thôi. Anh vừa đi không lâu thì lúc sau thực sự có kẻ lạ mặt đã tìm tới cô bé. Jian vẫn ngây thơ ra câu đó nhưng hắn chẳng buồn đáp lời, cứ cặm cụi mà phá khóa. Cuối cùng cũng đột nhập thành công. Bất ngờ ở chỗ khi hắn tiến tới tiếp cận Jian thì có anh hùng giấu mặt đã tóm cổ hắn ra ngoài, đóng sập cửa lại. Cô bé sợ hãi với những tiếng la thất thanh xảy ra ở sau cánh cửa kia. Vài phút sau một thanh niên khác đã tiến vào. Trên tay còn ghi đáp án là kiến thức, kinh nghiệm và trải nghiệm, như cách khẳng định mình là bạn của chú Jin Man. Yêu cầu cô bé hãy vào phòng để chơi cho an toàn. Cô bé ngoan ngoãn nghe lời, còn nhìn thấy rất rõ bàn tay với rất nhiều chiếc nhẫn cực đặc biệt. Lần này tới lượt Sung Do xuất kích, vẫn là tiếng đấm đá cực căng thẳng văng vẳng bên tai. Cô bé lén mở cửa ra để nhìn thì vô tình bắt chọn khoảnh khắc chúng đang xiên người bạn của chú một cách đầy tàn bạo. Cánh cửa mở ra, bước chân của những người lạ kéo tới để tìm cô bé. Chúng cúi xuống gầm giường nhưng chỉ còn con búp bê kia thôi. Thấy cánh cửa sổ mở toang, hắn mới đánh hơi ra cuộc tẩu thoát của một đứa nhóc mới nhú. Lập tiến tới kiểm tra thì thấy Jian kiên cường bám lấy thanh sắt ngoài hiên nên không khỏi trầm trồ về độ sinh tồn của cô bé này. Cánh tay mất sức Jian khiến cô bé rơi tự do trong sự hốt hoảng. Nhờ ông bà đã gánh còng lưng khi giúp cô bé hạ cánh an toàn trên chiếc ghế sofa cũ. Cô bé liền co giò ba chân bốn cẳng mà bỏ chạy đầy gấp gáp.
khi sát thủ kia đang theo đuôi ngay đằng sau. Nhưng trong cái rủi có cái xui, vừa chạy được một lúc thì cô bé lại bị tông xe và được đưa tới bệnh viện cấp cứu ngay tức thì. Tới khi tỉnh dậy cô bé lại trở thành trẻ mồ côi, mọi thứ diễn ra quá nhanh, thậm chí còn chưa hết một ngày khi cha mẹ mới bị sát hại ở nhà tang lễ vài tiếng trước đó. Đêm đó Jian nằm một mình trên giường bệnh trong căn phòng lạnh lẽo, chợt nhìn thấy chú chó sói với đôi mắt sáng như đèn pha đầy dữ tợn tiến tới với cái tay đeo nhẫn của người mà Jian đã nhìn thấy. Nó còn tiến sát lại gần cô bé và định nuốt chửng cô. Tiếng hét trong cơn ác mộng ấy đã khiến Jian tỉnh giấc trong màn đêm tĩnh lặng, nhưng nó chính xác là điềm báo cho cô bé vì những tên giang hồ đã bắt đầu mai phục nơi này rồi. Tên khốn kia hào hứng bước tới giường bệnh của mục tiêu, súng đã lên nòng chỉ chờ khai hỏa, nhưng chợt tụt cảm xúc khi không có ai trên đó cả. Jian sải bước trên đôi chân khập khiễng chạy trốn khắp hành lang bệnh viện. Nơi cuối cùng mà cô bé nhỏ này có thể trốn lại là nhà xác biết hắn đã đứng ở ngay sau cánh cửa kia. Jian liều lĩnh mở cửa hộp mà nằm chung với xác người, và dường như định mệnh sắp đặt người nằm yên vị lạnh lẽo trong đó lại chính là người mẹ thân yêu của cô bé. Cô bé nên không suy nghĩ mà ôm chặt lấy mẹ đã chìm vào giấc mộng vĩnh hằng của mình. Tên khốn bên ngoài mở từng ô để kiểm tra kỹ càng, tình thế kịch tính ngàn cân treo sợi tóc thì đồng bọn của hắn đột nhiên chen ngang. Sau đó là màn combat rực lửa cực cháy của hắn với một người nào đó khiến cô bé bên trong chỉ biết nắm chặt tay mẹ để có thêm sức mạnh. Tiếng đạn súng đã trôi qua, bất ngờ người xuất hiện lại chính là chú Jinman. Chú ấy ân cần nhấc bổng cô bé trên vai, không quên che mặt cho người chị dâu tội nghiệp xấu số của mình, rồi quay lưng với đôi mắt tràn đầy bi thương và hận thù. Ngay sau đó hai chú cháu đã chuyển tới sống ở nhà của chú Jinman rất vững chãi và kiên cố. Họ tự thân vận động đồ của ai người nấy phụ trách. Jian bé nhỏ bất cẩn ngã xuống mặt đất chờ đợi sự giúp đỡ, nhưng Jinman nhìn cô bé với ánh mắt lạnh căm. Đơn giản vì anh không thể thay thế cha mẹ cô nhóc, làm những điều mà bậc sinh thành lẽ ra phải làm được. Từ giờ cô phải tự lập và tự đứng vững trên đôi chân của mình thôi, vì con sói mạnh nhất là con sói cô đơn. Thế nên cô bé lại bật dậy và dọn dẹp đồ đạc đầy đáng thương. Dù hay da dẻ đẹp trai lạnh lùng trước mặt, nhưng Jinman luôn bí mật ở bên cạnh cô bé. Vì đêm nào Jian cũng mơ thấy ác mộng, mồ hôi lạnh toát ra đầm đìa. Bác sĩ còn chẩn đoán cô bé rơi vào tình trạng mất ngôn ngữ, không thể giao tiếp vì cú sốc đột ngột mất đi cả cha và mẹ. Jinman đã tự trách bản thân rất nhiều, anh ra ngoài cửa phòng không ngừng trừng phạt chính mình vì đã gây ra bi kịch cho gia đình đang yên ổn. Ở trường, Jian còn bị bạn học bắt nạt công kích thậm tệ, chỉ có cậu bạn thân Jung Min là người duy nhất bảo vệ cô bé. Cho tới khi thấy chúng không ngừng đặt điều về cha mẹ mình thì Jian đã phản kháng đầy bạo lực bằng chiếc ghế trên tay. Trời đổ cơn mưa, bất chợt nhìn bạn bè ai cũng có người thân đưa đón hoặc chí ít là có ô để có thể tự ra về. Duy chỉ có Jian là lạc lõng bơ vơ giữa dòng đời lạnh lẽo. Cô bé chấp nhận lom rom những bước chân về trong cơn mưa. Chú Jinman lái xe bán tải đi ngang qua nhưng không hề bảo cô bé lên xe vì mưa nào rồi mà hỏng tạnh. Hai người họ giữ im lặng, mỗi người chìm trong thế giới và suy nghĩ riêng. Cháu không muốn làm phiền chú, còn chú thì muốn cháu tự lập nên mới đạp ga mà phóng thẳng đi, khiến Jian hụt hẫng vô cùng. Những ngày sau đó ngôi nhà vẫn chìm sâu trong sự tĩnh lặng. Khi cô bé vừa ngồi xuống bàn ăn thì chú lại đứng dậy và rời đi. Họ luân phiên nhau xem tivi để tránh ảnh hưởng tới người còn lại, nếu cần mua đồ dùng học tập thì cũng dán giấy để lại trên tủ lạnh. Tiền cũng được trao đổi theo cách như vậy. Có điều con số mà Jian muốn lớn hơn rất nhiều so với giá trị thực tế, nên người chú nghèo làm thợ sửa ống nước may mắn thì tiền sao cho thấu nên không dán tiền lên nữa. Cô bé nhìn thứ người chú mình dán trên tường mà mặt đần thối ra vì không hiểu gì. Jinman tin rằng tự Jian phải dùng ý chí và sức mạnh nội tại mà vượt qua nỗi ám ảnh của chính mình. Những người ngoài cuộc như họ hoàn toàn không có khả năng chữa lành cho cô bé. Một ngày nọ, Jian bị đám bạn nhốt vào nhà kho ở trường còn khóa cửa cực chắc chắn. Cô bé âm thầm ngồi đó chịu đựng, không hề la hét cầu cứu nửa lời. Mãi tới khi bóng tối bao trùm, con sói với cánh tay đeo nhẫn kia lại xuất hiện. Nỗi ám ảnh năm nào ùa về khiến cô bé sợ hãi tột cùng, lao ra cửa đập mãnh liệt và hoảng loạn gọi những tiếng đầu tiên. Trong giây phút tuyệt vọng nhất của đời thì bất ngờ lại là Jinman, người chú ấy đã phá khóa và mở cửa ra. Người mà cô bé luôn mong chờ đã xuất hiện. Cô lập tức lao vào vòng tay Jinman để cho chú che chở những tháng năm tuyệt vọng của mình. Cô bé trách chú đã hứa sẽ sớm quay lại, sao bây giờ mới xuất hiện vậy chứ? Anh nhẹ nhàng vỗ về trấn an cùng lời xin lỗi vì tất cả. Dù rất đau lòng nhưng cuối cùng anh cũng thành công với quyết định tàn nhẫn của mình. Họ đã cùng nhau thưởng thức thịt nướng, món khoái khẩu trước đó đã tranh giành cực kịch liệt. Cô bé thậm chí còn khen tài nghệ nướng thịt đỉnh của Chop, khiến ông chú như đứng hình mất vài giây. Với niềm hạnh phúc dâng trào mà mặt vẫn da dẻ rất căng. Quay trở lại thực tại, thời điểm Jinman vừa mới qua đời, cô giáo dạy tiếng Trung của anh đã tới tận nhà để tìm, còn nằng nặc đòi vào nhà cho bằng được. Để tạo niềm tin, ta còn sổ tiếng Trung khen ngợi cô là cháu gái thông minh xinh đẹp trong mắt chú Jinman. Ai có mà dè, Jian cực kỳ thành thạo tiếng Trung, biết rõ đó là lời khen pha ke của ta. Vì chú cô tuyệt đối không bao giờ nhận xét về mình mà chỉ toàn cà khịa. Kế hoạch dụ dỗ đổ bể nên ta phải muối mặt quay lưng đi và hẹn dịp tái ngộ. Ta vừa rời đi thì họ lại tiếp tục nghiên cứu về trang web kia. Theo đó, nó hoạt động theo mã định danh cho từng thành viên và được phân chia thành 4 cấp bậc khác nhau, với quy định về chất lượng và số lượng mặt hàng cụ thể. Ví dụ như màu đỏ dành cho sơn nhân sẽ được lựa chọn những vũ khí có sức sát thương cao, màu tím dành cho điệp viên với ống nhòm và thiết bị nghe lén, màu vàng dành cho đội dọn dẹp hiện trường với chất tẩy rửa đặc biệt để làm sạch xác chết. Cuối cùng là màu xanh không có danh mục nào cả. Triển theo quy định của hệ thống này thì những thành viên của Mercy Health không được phép tấn công mã xanh, mà ngược lại phải bảo vệ họ. Nếu mã xanh nguy hại đến tánh mạng thì những ai nhận được mã phải bảo vệ mã xanh.
Đáng nói ở chỗ mã xanh lại chính là Jinman và cả Jian nữa. Trong lúc chưa hiểu cái mô gì chỉ biết cười đầy ngờ nghệch thì tiếng nổ lớn vang lên làm lay chuyển mặt đất. Vừa bước ra ngoài thì thấy toàn bộ phần cửa và tường bao quanh đã bị phá hủy. Rồi những chiếc máy bay tự lái lại liên tục nã đạn khi được trang bị sáu nóng ở tứ phía ngôi nhà. Cả hai chỉ biết cúi đầu mà hét trong bất lực, gọi điện thoại cũng vô ích khi đã bị ngắt tín hiệu. Họ đã lén bỏ chạy bằng cửa sau nhưng suýt chút nữa cũng thăng thiên nên liền nhanh nhẹn đóng cửa lại. Thật may là cả kính và cửa đều là loại chống đạn nên tạm thời có thể an toàn rồi. Họ không thể ngờ chỉ vài phút án binh bất động đã có những chiếc máy bay tự lái khác viện trợ. Bọn chúng được trang bị bom ghim thẳng vào cửa kính, sau đó phát nổ đùng đoàng và khiến lớp cửa kính vỡ vụn như chưa hề có cuộc chia ly. Chiếc máy bay từ từ đi vào nhà sử dụng AI để nhận diện người và ngắm bắn chuẩn. Cả hai bị chia cắt ở hai phòng khác nhau. Dung Min sợ hãi trốn vào tủ quần áo và an toàn sau màn nã kẹo đồng đầu tiên. Cho tới khi nó triển chiêu đặt bom thì dù có kiên cố tới mấy cũng chẳng chịu nổi. Tính mạng cậu đang treo lưng chừng giữa sự sống và cái chết. Thì may mắn là Jian đã có mặt kịp thời dùng ná ngắm bắn chuẩn và thành công đập tan mắt Zada giải cứu cho người bạn thân. Mặt khác đám giang hồ lại tụ họp để chuẩn bị xuất kích. Ông trùm Kim xuất hiện sử dụng chiếc dao sắc lẹm tạo nên đường cắt đẹp đẽ trên tay và vứt bỏ mã định danh được đặt trong đó. Đây cùng là cách tuyên bố sẽ chống lại luật lệ của Mercy Health vậy. Sau đó là màn tái hợp với Sung do kiểm tra cẩn thận vũ trang để sẵn sàng lên đường chinh phục mục tiêu Jian, với phần thưởng hứa hẹn cực hậu hĩnh. Quay trở lại quá khứ khi Jian mới chỉ là cô bé 17 tuổi, ngôi nhà này đã trải qua một lần cải tạo toàn diện. Jian chỉ có mong ước nhỏ nhoi là có cửa sổ trong phòng ngủ. Đội thợ sửa chữa được đà mà lấy gấp 3 nhưng trước ánh mắt lườm của người chú già vốn rất bình tĩnh kia, thì bọn họ liền quay xe giảm giá cái dẹt về con số gấp đôi. May sao cũng nhận được sự đồng ý. Trong thời gian đợi họ thi công, hai chú cháu phải chuyển tới nơi khác, nhưng không phải là đi concert hay đi xin chữ ký thái công, mà lại đi tới ngọn núi gần đó. Biến cố xảy ra khi chú Jinman đột nhiên bị đau chân. Mặt trời lại bắt đầu xuống núi nên buộc phải dừng chân ở cái hang gần đó. Đã vậy điện thoại thông minh cũng chẳng có tín hiệu. Người chú thì mồ hôi đầm đìa vì cơn cảm lạnh do mẹ thiên nhiên ban tặng. Jian phẫn nộ lắm khi bị đẩy tới bước đường cùng này. Chú Jinman bắt đầu giảng thuyết bằng câu nói rất quen thuộc: nghe kỹ này Jinan, nếu rơi vào tình huống khó khăn, việc nên làm là bình tĩnh tìm ra giải pháp chứ không phải phân định đúng sai. Thật may là Jinman lại có bản đồ nên nhanh chóng phân tích tình huống. Chỉ còn cách duy nhất có thể sống sót là vượt 5 km đường rừng đến trạm cứu hộ. Với tình trạng hiện tại thì Jian phải một mình đi đến đó. Cô bé dũng cảm này đã lập tức đồng ý, vì nếu không thì người thân cuối cùng này của mình sẽ hòa tan cùng với đất mẹ. Trước khi rời đi, chú Jinman trang bị cho cháu gái chiếc ná, vì biết đâu đó Jian sẽ phải chạm mặt với đám lợn rừng đói khát. Chẳng ai biết trước được chúng có lao tới mà cấu xé mình hay không. Thêm nữa, bất cứ khi nào gặp nguy hiểm hãy nhìn lên trời và gọi lớn cái tên Jinman 3 lần. Nhất định người chú này sẽ xuất hiện giống hệt như năm cô bé 7 tuổi và bị nhốt trong nhà kho vậy. Jian cảm thấy những lời nói đó thật là nực cười, nhất là trong tình huống này. Chợt giác ngộ sao người chú vừa cảm lạnh vừa đau chân lại có thể tỉnh táo và nhiều lời như vậy. Chỉ chờ có thế, Jinman lại lăn ra ăn vạ như thể đau đớn lắm. Jinman nhận chiếc lá, tò mò thử vài đường cơ bản và tự tin khẳng định sẽ sớm quay lại. Sau khi gọi cứu hộ thành công, cô bé không hề biết đó đích thực là bài huấn luyện mới mà chú Jinman đã cất công tạo ra. Dù biết là nguy hiểm nhưng phải để Jian tự đối mặt với khủng hoảng của chính mình. Ở đó đàn em Basin đã chuẩn bị khẩu súng săn siêu to khổng lồ rồi. Cuối cùng thì Jian cũng tìm thấy điện thoại gọi cứu trợ. Có điều ngay khi mở cửa ra thì một cảnh tượng hãi hùng hiện ra trước mắt. Đám chó sói đói khát đang xâu xé con mồi và lập tức lao ra bủa vây lấy cô bé. Jian sợ hãi vấp ngã, từ từ nhìn chúng tiền về phía mình một cách đầy hung tận. Chúng trở nên hung dữ cắn chặt lấy tay áo của Jian. Cô phải dùng tới hòn đá bên cạnh để giải cứu chính mình. Đối mặt với con sói đầu đàn, Jian tập trung cao độ dương ná nhớ lại lời chỉ dạy của chú. Chỉ có kẻ yếu mới run rẩy, kẻ mạnh phải mở to mắt tập trung nhắm tới mục tiêu và triệt hạ nó. Thực hiện đúng theo chỉ dẫn, cô bé đã thành công giải cứu chính mình. Đúng lúc ấy thì tiếng súng vang trời. Chú Jinman người khỏe như trâu đã xuất hiện từ phía xa và giải vây cho đứa cháu bé bỏng của mình. Trước sự nghi hoặc của Jian, ông chú chỉ còn cách biện minh rằng là một fan MU khi chui vào hang thì đã được sức mạnh diệu kỳ, giúp mình hồi phục nhanh chóng để có thể ra gáy với cộng đồng mạng. Còn thứ vũ khí kia là của người bạn cho mượn. Chỉ là cháu gái bé bỏng đây không biết sử dụng nó nên mới phải đưa tạm chiếc ná để phòng thân thôi. Kể từ đó Jian đặc biệt thích thú với bộ môn bắn ná và không ngừng tập luyện để bắn hạ mục tiêu. Có điều so với những nỗ lực đó thì sử dụng súng hiện đại vẫn cứ là oách xà lách và sức công phá ảo ma hơn. Đó là lần đầu tiên Jian được tiếp xúc với thứ nguy hiểm này. Thời gian trôi qua, thao tác lắp ráp cực nhanh nhẹn và chính xác. Chú top một server thì đúng là cháu cũng phải ra hình ra hài. Tư thế của Jian cũng được rèn giũa cực chuyên nghiệp. Quay trở lại thời điểm hiện tại, sau khi thoát hiểm nguy trong gang tấc, hai đứa nhóc này đã sử dụng cánh cửa tủ quần áo chống thép để bước ra ngoài, còn tranh thủ triệt hạ chiếc máy bay không người lái thứ hai nhưng không thể, và nó lập tức bắn đạn dược liên tiếp vào cửa nhưng cả hai vẫn trụ vững. Có điều sau vài giây đình chiến bầu không khí im bặt hẳn là có gì đó sai rồi. Vừa mới ngó đầu ra đã thấy bom được ghim trên cánh tủ, chưa kịp phản ứng định hình đúng sai thì đã bay xa cả mét rồi. Hai người chẳng còn lựa chọn nào khác ngoài ngồi yên chờ tử thần đến lấy mạng mình. May mắn là đúng lúc nó chuẩn bị ra đòn kết liễu thì cô giáo dạy tiếng Trung Min Hye đã ngắm bắn chuẩn và triệt hạ nó từ khoảng cách rất xa. Dung Min sợ hãi định bỏ chạy thì ngay lập tức bị Min Hye trấn áp.
Cô ta cố gắng quẹt mã ở cổ tay để biết danh tính của cậu ta nhưng lại chẳng có kết quả gì, liền cho một liều thuốc ngủ để bớt gây loạn. Đã đến lúc đối mặt Jian, cứ nghĩ Min Hye muốn lấy mạng mình nên cô cũng lập tức trổ tài bắn ná để dằn mặt cô ấy. Nhưng cô ấy là một sát thủ đỉnh lưu về độ nhanh nhạy và võ nghệ thì Jian kém hơn hẳn, bị lau sàn chỉ sau vài đường quyền. Tương tự như Jung Min, ta đã thực hiện quét mã Jian là mã xanh và là đối tượng bảo vệ của ta. Đúng lúc ấy một viên kẹo đồng bay tới với tốc độ bàn thờ, Min Hye nhanh nhẹn đẩy ngã Jian cứu cô nàng một bàn thua trông thấy. Sự nhanh nhẹn trong phán đoán và di chuyển kia cho thấy rõ ràng Min Hye không phải dạng vừa đâu mà là dạng rộng đấy. Chủ nhân của pha ra đòn vừa nãy chính là Sung Jo. Hắn không hề biết Min Hye đã có mặt ở đây để hỗ trợ Jian nên vẫn còn tươi tỉnh mà đùa cợt với tay tài xế, chuẩn bị có màn headshot tiếp theo. Min Hye biết rất rõ về lịch sử của Jian. Tính tới thời điểm hiện tại chỉ có 3 lần Jian ngửa mặt lên trời gọi tên chú của mình. 3 lần, lần đầu là lúc bị nhốt trong nhà kho tại trường, lần 2 là bị quấy rối học đường và cuối cùng là khi bị ông chủ tiệm làm thêm quỵt tiền. Và chuyện gì đã xảy ra ở cả 3 lần đó thì cô biết rõ hơn ai hết. Đám bạn kia bị chuyển trường tên quấy rối thì buộc thôi học, còn ông chú kia bị gặp tai nạn và tất cả đều do một tay chú Jin Man xử lý. Ngoài ra trên tay Jian được cài mã xanh giống với người chú của mình lên sẽ được tất cả bảo vệ khỏi nguy hiểm. Sung Jo vẫn tiếp tục nã đợi để đối phó với tình thế này. Min Hye đã đốt bom khói nhằm làm cản trở tầm nhìn của hắn. Chiếc máy bay không người lái tiếp theo xuất hiện trong làn khói mờ mịt. Min Hye oai nghiêm không khác cùng đôi mắt sắc nét bắn hạ nó dễ dàng, chẳng thể ngờ lại vô tình lọt vào tầm ngắm của hắn. Trước khi cô kịp nhận ra thì đã nhận về viên kẹo đồng ghim thẳng vào tay và đánh rơi khẩu súng ngay giữa nhà. Bên cạnh Sung Jo rất nhiều anh hùng giang hồ đã sẵn sàng cho cuộc tập kích này để bắt chọn mục tiêu Jian. Trong khi Min Hye đang tự cầm máu thì Jung Min đã tỉnh dậy, cô bé đang cố gắng nắm lấy thứ hung khí trước mặt để phòng thân. Nào ngờ lại bị dằn mặt không trượt phát nào, chợt nhớ ra lời dạy của chú phải tìm ra điểm mù của đối phương, liền nảy ra ý tưởng sử dụng gương đặt lên cây chổi kiểm tra từ tầm thấp cũng tạch tới tầm trung cũng tạch nốt. Chỉ tới khi đưa nó lên tầm cao thì Sung Jo mới lơ là mà bắt trượt. Jian hạ quyết tâm rồi leo lên tủ lạnh và thực hiện cú nhảy để lật ngược tình thế hiểm nghèo này. May mắn né được viên đạn chí mạng chỉ cách viên kẹo đồng đang bay với vận tốc cực đại vài mm mà thôi. Thành công tiếp cận khẩu súng kia cũng vì cái tay ngắn chẳng thể với tới mà cô lập tức lật chiếc ghế sofa lên. Chẳng thể ngờ lại phát hiện ra một bảo vật quý báu khác mà chú Jin Man đã cất giữ bấy lâu. Đó chính là khẩu súng trường cùng với ống ngắm ngầu hết sảy con bà bảy. Dưới sự hướng dẫn tỉ mỉ của Min Hye, Jian đã thành công lắp ráp, rồi chuẩn bị một tâm hồn thật đẹp để ngắm bắn chuẩn đét về phía đối thủ để dằn mặt. Quả nhiên Sung Jo cũng xin gọi là giật mình sương sương vì nhém tí nữa hắn đã kết thúc vai diễn ở đây. Đúng lúc đó thì tên anh tài khôn lỏi này định ra tay với Jung Min, đáng tiếc là Min Hye vẫn rất tỉnh và đẹp gái, giải quyết tên Tep Jiu này chỉ trong một nốt nhạc. Đám giang hồ khét tiếng cũng rén ngang khi nghe tới cái tên Min Hye. Vì biết rõ đây không phải là một mục tiêu dễ bị đánh bại nên Min Hye đã ra lệnh cho hai đứa nhóc hãy đi về phía nhà kho, tìm ra cửa dẫn tới cửa hàng Merty Health. Dù vẫn chưa tin tưởng tuyệt đối nhưng trước màn cho kẹo đồng bay vèo vèo thế này, Jian chẳng còn lựa chọn nào khác mà tin tưởng người phụ nữ vừa mới gặp tức thì. Jung Min vì quá sợ hãi đôi chân chẳng thể đứng lên được, khiến một phần cơ thể của Jian rơi vào tầm ngắm của Sung Jo. Hắn đã nạp đạn lên nòng để bóp cò chuẩn xác phát này. Nhưng ai mà có dè Min Hye phải giữ lời hứa bảo vệ cô bé với Jin Man nên không thể để hắn ra tay dễ dàng vậy được. Đáng tiếc là khi bắn ngược lại thì đạn lạc chỉ khiến cho tay tài xế xanh cỏ mà thôi. Cả ba người họ đã tiến tới nhà kho an toàn. Min Hye như thể thông thạo nơi này, cô kéo tấm màn che chắn thép và nháy mắt đầy tinh nghịch. Dù bên ngoài dân anh chị đã tề tựu đông đủ, theo sự hướng dẫn của Min Hye thì Jian đã tới trước cánh cửa bí mật dẫn tới cửa hàng. Cô nhập cả ngày sinh của mình và chú nhưng đều không chính xác. Cho tới khi Long Thể bình tĩnh hơn chút mới nhớ ra chú đã dặn phải ghi nhớ mã số căn cước công dân. Không chần chừ mà nhập vào, sau màn kiểm tra khuôn mặt tương thích hệ thống thang máy đã tự động di chuyển, dẫn cả hai tới một thế giới mới mà trước giờ chưa từng được biết đến. Cẩn thận tiến vào trong thì những gian hàng của Merty Health hiện ra đúng với những gì đã mô tả trên trang web bán hàng. Jian đi từ bất ngờ này tới bất ngờ khác, còn Jung Min thì tỏ ra phấn khích lắm. Đúng lúc ấy có một tên bịt mặt kín xuất hiện và giương thẳng nòng súng về phía họ. Chào hỏi Jian cực thân thiết còn tự xưng mình là brother nữa. Quay ngược lại quá khứ, Jin Ma nhận được cuộc gọi từ đàn em thông báo rằng bằng cách thần kỳ nào đó Ba Lê vẫn còn sống và hiện đang có mặt tại đám tang của mẹ anh đó. Chính là lúc Jin Ma nhận thức về viễn cảnh tồi tệ gì sắp xảy ra và nhờ đàn em hãy bảo vệ Jian giúp mình. Trên đường đi anh nỗ lực liên hệ với anh trai và chị dâu nhưng chẳng có ai bắt máy. Đã gấp gáp thì chớ lại bị chiếc xe chặn đầu, tưởng chừng chỉ là tai nạn hay sự cố nào đó thôi, nhưng thực chất lại là màn tập kích và nã kẹo đồng không ngừng nghỉ từ những kẻ có ý muốn sát hại anh. Còn ở thời điểm hiện tại trong nhà kho chứa đầy ống nước nông nghiệp đã có màn combat tranh tài cao thấp. Min Hye tự tin tuyệt đối với khẩu súng trường nhắm tới kẻ cầm đầu là tên Kim đầu chọc, nhưng rất tiếc lại chật mục tiêu, khởi đầu cho màn giao tranh khốc liệt rồi lại tạm đình chiến để nạp đạn được. Đúng lúc cần sự yên tĩnh nhất thì Sung Jo lại trở thành kẻ phá tim khi liên tục hỏi qua bộ đàm, khiến tên đầu chọc bực tức mà ngắt tín hiệu. Min Hye cứ như bật haki né hết đạn lao vào người, cứ phải gọi là 10 điểm không có nhưng. Đã vậy còn cực thông minh giả bộ dãy đành đạch khiến chúng tò mò mà bật đèn lên. Mà cô chỉ chờ có thế, hai tay hai súng say bái bai với tên kia. Lúc sau không gian lại yên ắng, cô bình tĩnh ngồi chễm chệ ở thùng hàng phía trên.
chỉ chờ tên bên dưới lơ là liền tiến tới bất thình lình xin tí tiết. Nếu có lỡ phải đối mặt trong tình huống thất thế thì lại Santo vài vòng và cắt gân chân đối phương. Thao tác vừa nhanh nhẹn vừa dứt khoát, thấy số lượng đồng đội bỏ mạng ngày càng nhiều, Kim Đầu Chọc hạ lệnh phải bắn lên trần nhà, có như vậy mới đủ ánh sáng để quyết chiến được. Tuy nhiên nó chỉ đủ để gây khó cho Min Hye một tí chứ chẳng thể triệt tiêu được sát thủ đỉnh lưu này. Sau cùng thì Kim Đầu Chọc cũng được tỉ thí với Min Hye, nhưng có vẻ như đối phương lần này ở một cái tầm khác hẳn. Họ ăn miếng trả miếng cực kịch tính, dở hết tất cả kỹ năng thượng thừa đã có. Ngay khi giành ưu thế, Kim Đầu Chọc lập tức muốn lấy mạng Min Hye, chẳng thể ngờ cô nàng lại có thủ thuật thần sầu tới thế. Khi tay đã ghim sẵn con gel sắc lẹm lần thi độ lì và sức chịu đựng này, Min Hye là người thắng cuộc còn nghĩa tình và vuốt mắt cùng lời tạm biệt thầy Kim Đầu Chọc. Trong khi đó, Brother giờ đã chạm mặt Gian tại cửa hàng Mercy Help, yêu cầu hãy còng tay Jung Min lại. Jian giả bộ nghe lời nhưng rồi đánh lạc hướng và tận dụng thời cơ để áp chế hắn. Còn biết tới cả môn phái khóa cổ cao thủ này khiến Jung Min trợn tròn mắt vì ngạc nhiên. Mà để có được tài năng đánh đấm này là một câu chuyện dài phía sau cô nàng bất hạnh này. Khi Jian còn là nàng thiếu nữ mới lớn cũng có tình đầu thơ ngây với bạn trai. Cả hai vui chơi cực vui vẻ tại công viên giải trí. Cô nàng còn phô diễn sức mạnh khi bảo vệ bạn trai chống lại trọng lực cùng cặp giò chắc nịch, nhưng khuôn mặt lại hết đỗi ngây thơ và nụ cười quá trời rạng rỡ. Trên con xe tay ga không mũ bảo hiểm, họ đã có những giây phút hạnh phúc giản đơn như thế của thời thanh xuân vật vã. Về tới trước cửa nhà, anh bạn trai chủ động đề nghị một nụ hôn để kết thúc ngày tuyệt vời này. Đúng lúc mọi thứ rất hoàn hảo, thiên thời địa lợi nhân hòa thì chú Jin Man đột nhiên xuất hiện đỡ cô cháu gái khỏi té ngã. Rồi ông chú dằn mặt nhóc ác không trượt phát nào khi mở lớp dạy luật giao thông cấp tốc tại chỗ. Với khuôn mặt lạnh ngắt và muốn xiên thằng nhóc này khi ve vãn cháu gái mình, ông chú Pasin cũng phối hợp nhịp nhàng khiến hắn sợ thất thần mà chuồn ngay lập tức. Jin Man cực kỳ khó chịu khi thấy bạn của cháu gái thậm chí còn chẳng thèm cúi đầu chào hỏi mình. Anh bất mãn bảo thật là chẳng có chút phép tắc nào. Kể từ đó nếu có chạm mặt Jian thì tên bạn trai lại quay người bỏ đi và bỏ lại cô bé cùng sự hụt hẫng vô cùng. Trở về nhà, Jian phàn nàn rằng vì chú mà rất nhiều người bạn của cô bé đã cắt đứt liên hệ. Từ Min Suk tới người bạn thân thường tới nhà chơi hay thầy gia sư hay cả người yêu cũ nữa. Tới bây giờ Jin Man mới chịu hé lộ chúng đều là đám người tồi cả. Min Suk đã lấy trộm đồng hồ của anh tới khi bị bắt tại trận mới chịu cúi đầu xin lỗi. Tên thầy giáo thì có tố chất của một kẻ biến thái. Minh chứng rõ ràng nhất là một tuần sau khi nghỉ dạy, Jian hắn đã nhập khó vì tội quấy rối. Còn tên bạn trai kia đơn giản là nhỏ tuổi mà đã ra tố chất dân tổ mà vi phạm luật an toàn giao thông. Túm cái quần lại thì chú làm tất cả có thể để bảo vệ cháu gái mà thôi. Chưa hài lòng với lời giải thích ấy, Jian tiết lộ bản thân đang làm việc cật lực để kiếm tiền và sẽ dọn ra ngoài ở riêng để không phải chạm mặt với chú. Nếu vậy thì chỉ cần đánh vào khuôn mặt này một lần thôi, chú sẽ ok là ngay. Sau khi chốt kèo, Jian chơi xấu khi đánh lén từ phía sau nhưng chừng đó chưa đủ với người chú đẹp trai này. Đã vậy còn bị mỉa mai cháu quá chậm chạp rồi, cố chấp mà thử thêm vài lần cuối cùng chỉ nhận về sự đau đớn và ê chề nhục nhã. Trong lúc thực hành lái xe nâng, Jian cũng nhanh nhẹn dồn chú vào một góc để ra tay. Nào ngờ kẻ đi săn là thành con mồi. Chú Jin Man chẳng những đẹp trai mà còn rất tỉnh nữa, bay nhảy cứ phải gọi là hết nước chấm. Pasin ra sức ngăn cản, cô bé nhẹ cũng có mà mạnh bạo cũng có, mức độ nhẹ thì gạt chân để lăn ra đo đất, hoặc nặng nề hơn là màn khóa cổ đầy nghệ thuật, thậm chí còn nhận được tín hiệu đồng ý từ Jin Man, nên tự tin thể hiện mà không sợ bị trách cứ. Tới khi cô bé tỉnh dậy thì họ lại đùn đẩy trách nhiệm cho nhau. Chẳng phải anh là người ra lệnh cho tôi sao? Tôi bao giờ khi nào có ai làm chứng, ai chứng cơ chứ? Jian cũng xin là cạn lời với những thanh niên to xác tâm hồn trẻ thơ này. Cô quyết tâm phục thù với mũi tên uất hận. Jian đã tới nhà hàng Thái của Pasin để xin được chỉ dạy vài đường cơ bản để đánh người chú của mình. Lẽ ra học phí phải là 1 triệu một tháng, nhưng vì con số đó quá lớn với cô nhóc 17 tuổi như Jian, nên dù chỉ có thể trả 1/10, Pasin cũng gật đầu đồng ý. Buổi tập đầu tiên bắt đầu, cô bé chưa chuẩn bị đã ăn một cú ra đòn thẳng tay. Thời gian thấm thoát trôi qua, thầy trò tập luyện cực căng thẳng, từng đường quyền được chỉ bảo cực cẩn thận. Thậm chí trong lúc làm thêm, Jian cũng không ngừng tập luyện. Ban đầu những vị khách còn rất lạ lẫm, nhưng rồi từng đồng tiền học phí chất bóp trao tay, cô bé vẫn chưa thể chạm đến khuôn mặt điển trai của người đàn ông quái đản này. Chăm chỉ rèn luyện sức bền, từng ngày không bỏ cuộc trong những bài tập khó. Dù có bị gọi là ốc sên chậm chạp đi chăng nữa thì cô vẫn bỏ ngoài tai mà cố gắng tập luyện. Trong một lần cố đánh lén lại bị hạ gục đầy xấu hổ, cho tới khi cô thân thiết hơn với những vị khách ở đây. Kỹ năng cũng được cải thiện đáng kể, vẫn hăng say tập luyện ở bất cứ đâu bất cứ khi nào. Có thể từ nhà hàng tới phòng tắm, thậm chí tới khi họ hòa làm một cùng nhau nói cười vui vẻ. Jian gần như đã lĩnh hội đầy đủ bài giảng của thầy Pasin, cùng nhau ăn mừng cực phấn khích. Đêm đó khi Jian đang đi dạo, vô tình bắt gặp cô bạn mình bị đám cà lơ phất phơ chặn đường và chuẩn bị giở trò đồi bại. Cô nàng đã dũng cảm mà tiến tới, dù bị bao vây bởi những nam nhân cao to đen hôi nhưng ánh mắt nữ nhân kiên cường chẳng hề nao núng, chuẩn bị tư thế sẵn sàng cho cuộc quyết đấu. Không uổng công khổ luyện thành tài, cô ra tay không một vết xước, thậm chí còn có phần bất ngờ về chính năng lực thực chiến của bản thân mình vì quá bá đạo. Tới khi tên khốn này sử dụng tới hung khí thì chú Jin Man lại xuất hiện chặn lại. Bàn tay đã bị thương nhưng chẳng hề tỏ ra đau đớn chút nào. Cảnh sát sau đó cũng tới kịp lúc, nhớ cô bạn đã nhanh trí chạy đi báo cáo, liền nhận về cái gật đầu trấn an từ Jian. Chú Jin Man tỏ ra lo lắng cho cháu gái vì biết cô đã có thể tự bảo vệ chính mình, nhưng chưa thể đánh bại một người mang vũ khí được. Cô bé chẳng buồn nghe, chỉ muốn tới nhà thầy Pasin để gia tăng lực chiến.
Có điều khi tới đây thì Pasin đã lặn không sủi mất tăm hơi cùng với số tiền quẫm mất từ những khách hàng thân thiết. Anh ta chỉ để lại duy nhất một thứ, chính là lời nhắn dành cho Jian. Cô đã không còn là chú ốc sên chậm chạp nữa rồi. Quay trở lại hiện tại, cô nhận ra tên bịt mặt này đã lắp camera theo dõi cô ở mọi nơi, từ trường học tới tận phòng tắm, nên điên tiết mà tặng hắn một cú đá sấm sét. Dù có bị dí súng vào thái dương, hắn vẫn nhất quyết không khai ra nửa lời, chỉ muốn mau chóng tiếp đạn cho Min Hye. Nếu không thì tất cả họ sẽ về chầu Tây Phương cực khổ. Trong lúc ấy, Dung Min đã lẻn vào căn phòng cạnh đó, tự nhiên như trốn không người mà khởi động lại hệ thống đèn lên. Và có vẻ như tên brother bị dị ứng với ánh sáng, cả người trở nên run rẩy và ăn nói lắp bắp hơn hẳn. Cũng giống như người chú ấm áp đã đến bên hắn, Jian liền che chắn tầm mắt để hắn hạn chế tiếp xúc với ánh sáng. Hắn đã lắp bắp định khai ra mọi chuyện, nhưng Dung Min lại nhẫn tâm mà nhét rẻ lau vào miệng hắn. Rồi cậu ta thao túng tâm lý rằng tên này cố tỏ ra đáng thương để che giấu âm mưu mờ ám khi đã theo dõi cô suốt thời gian qua. Dung Min lập tức rời khỏi vị trí tới bên dàn máy chủ cực hiện đại và bề thế. Đôi mắt cậu trở nên sáng rực như đèn pha. Khi cô vừa quay lưng thì brother cũng lẻn mất cùng lời dặn dò không được tin tên bạn kia. Jian vội vàng đuổi theo nhưng vẫn bật chế độ cảnh giác cao nên thành công thoát khỏi pha mục kích bất ngờ của hắn với cú đá quyền lực. Chưa từ bỏ cơ hội, hắn cố tình dẫn đường khiến cô ngã xuống căn hầm bí mật rồi đóng sập cửa lại. Trong nháy mắt hệ thống đèn lại bị vô hiệu hóa. Dung Min rất chật vật trong bóng tối, trong khi brother giờ đã có thiết bị tối tân để hành động đơn giản mà hạ gục Dung Min bằng súng điện bắt cậu ta lại. Thấy bạn rơi vào nguy kịch thì không khỏi lo lắng, nhưng kịch hay chưa dừng lại ở đó. Hắn tiếp tục trói chặt tứ chi và nhét khăn vào miệng đầy thô bạo, y như cái cách mà cậu ta đã làm với hắn trước đó. Toàn bộ camera đã hiện rõ khuôn mặt hắn với yêu cầu hãy lấy bản giao ước được đặt ở ngăn kéo thứ hai. Đó chính xác là giao kèo của tổ chức Mercy Health, quy định rằng nếu chủ tịch Jin Man qua đời hay tạm thời vắng mặt vì tai nạn, thì Jian sẽ là người thừa kế và phải đảm nhiệm mọi vấn đề liên quan tới kế toán, quản lý và nhân sự. Sau đó là tỷ các điều khoản vô tri khác được hắn đọc thuộc lòng, nhưng Jian chẳng có thời gian mà nghĩ nhiều. Cô liền đặt bút xác nhận đồng ý ngay lập tức với yêu cầu duy nhất là được thoát ra khỏi đây. Giống như cam kết sẽ phục tùng Jian vô điều kiện nên hắn đã đưa cô ra ngoài. Ngay khi tái hợp, brother giờ tiết lộ Jian Man biết rất rõ tổ chức này sẽ bị tấn công và bản thân có thể xanh cỏ bất cứ lúc nào. Trong lúc hắn bất cẩn, Jian nhanh nhẹn nhảy luôn khẩu súng bên túi quần của hắn, yêu cầu phải thả bạn của mình ra. Không được, nhất định không được, vì sau khi gặp tên Dung Min này, ông chủ đã bỏ mạng mà. Jian đứng hình mất vài giây, nhưng sau đó brother giờ vẫn mở thoát tay cho hắn thì lập tức nhận về cú đánh trời giáng. Jian đã lớn tiếng ngăn cản, cô đang rơi vào tình huống khó xử khi chẳng biết phải tin vào ai nữa. Dung Min nhanh chóng biện minh lý luận quèn rằng chính mình đã ở bên cạnh cô, giúp cô tổ chức tang lễ cho chú Jin Man, cùng nhau vào sinh ra tử sau cuộc hỗn chiến ở nhà. Cô chẳng có lý gì lại là hung thủ lấy mạng chú Jin Man, người mà hắn coi là ân nhân cả. Ngược lại, hắn cáo buộc Dung Min làm như vậy vì muốn xóa sạch chứng cứ về tội ác của bản thân mà thôi. Brother nói thêm Jin Man tuyệt đối không thể là người tự sớt được. Chỉ cần cô mở đoạn phim có tên 0404 thì sẽ biết mọi bí mật về sự ra đi của chú Jin Man thôi. Dung Min đột nhiên hoảng loạn khi thấy Jian từ từ tiến về phía máy tính và đặt tay lên chuột để tìm kiếm. Dừng lại ngay, nếu lỡ nhấn vào đó cánh cửa an toàn bị vô hiệu hóa, đám sát nhân kia có thể đột nhập vào thì sao? Jian không muốn tin cũng khó vì nó rất hợp lý vào tình cảnh nguy cấp này. Thừa thắng xông lên, cậu ta tiết lộ năm xưa chính mình là người đã báo cho chú Jin Man biết khi cô bị bạn học nhốt trong nhà kho ở trường. Một bên thì nói đúng sự thật trong ký ức của cô, bên còn lại thì lắc đầu liên toại. Trong lúc đang căng não chọn con tim hay là nghe theo lý trí thì câu nói nghe kỹ này Jian của chú lại văng vẳng bên tai. Trước đó Jian của tuổi 13 rất thích nuôi mèo nên đã nhận chú mèo hoang này về nhà. Chú Jin Man không đồng tình nhưng cũng chẳng phản đối, chỉ nhắc nhẹ mỗi quyết định được đưa ra đều gắn liền với trách nhiệm ràng buộc. Nhận nuôi được thì cũng phải chịu được cảm giác khi nó lìa đời. Cô bé cứng đầu vẫn kiên quyết chọn nuôi, còn đặt tên đầy thân thương. Tình thế hiện tại cô bé cũng phải tự đưa ra quyết định thay vì nắm chuột lại túm lấy khẩu súng bên cạnh. Cô ra lệnh cho brother giờ tiếp đạn cho Min Hye, hắn chần chừ không muốn rời đi, nhưng vì đó là mệnh lệnh của mã xanh quyền lực nên hắn không thể chống lại. Hắn chỉ muốn lấy lại chiếc mũ len che mặt, còn dành tặng cô chiếc kính mắt để lại trịnh trọng trên bàn rồi mới yên tâm rời đi. Cùng đó là lời nhắn nhủ tuyệt đối không được rời khỏi trung tâm mua sắm này. Hắn đã gặp lại Min Hye ở nhà kho bán ống nước, màn tái ngộ sau nhiều năm không gặp khiến cô ta nở nụ cười bất giác. Trong khi đó Dung Min lại ôm chầm lấy Jian mãi chẳng rời. Cảm ơn thật nhiều vì cô đã lựa chọn tin tưởng và bảo vệ mình. Có điều tôi chính là một trong những kẻ đã nhốt cậu trong nhà kho vào ngày định mệnh đó đấy. Dung Min có màn quay xe còn hơn cả dân tổ. Jian chưa kịp phản ứng gì đã nhận một pha trích điện từ hắn rồi cô dần rơi vào tình trạng vô thức. Chợt thấm thía bản thân đã phải trả giá cho lựa chọn sai lầm vừa rồi. Việc này giống hệt như khi trước ngày chú mèo chút hơi thở cuối cùng Jian đã khóc như mưa. Chú Jin Man chỉ lặng lẽ ở bên để an ủi và để cô bé tự vượt qua nỗi khổ tâm của mình. Nhìn nụ cười rạng rỡ của hắn mới thấy hắn đầu tư diễn xuất tới mức nào. Mặt khác, đám quân của Sung Jo lại có món đồ chơi mới với thiết kế rất chi là pro VIP. Ok, phần review phim của ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những tập tiếp theo.